Tôi mua một con vẹt ở cửa hàng thú cưng. Nó vừa mở miệng đã ói, đừng giết tôi. Tôi thấy một con vẹt ở cửa hàng thú cưng. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ông chủ nói với tôi rằng nó có thể nói chuyện, trêu chọc nó bằng quả táo. Vẹt lấy quả táo bằng miệng, ăn 2 miếng rồi để vào lồng. Nói ăn cơm rồi. Ăn cơm rồi, tôi thấy vui. Tôi đã mua nó về nhà, muốn dạy nó nói chuyện. Không ngờ dạy mấy ngày, nó một câu cũng không học được. Chỉ luôn tự nói những lời của nó. Đôi khi nó sẽ ngân nga một bài hát, cũng sẽ nói ống khói nhỏ, sofa, lon, mấy từ này. Đôi khi cũng nói những lời khó hiểu, như mẹ béo, dỗ dành bố hay gì đó. Nhưng có một câu tôi không hiểu, nghe có vẻ như tránh xa. Tôi không biết tại sao ông chủ lại dạy vẹt nói những lời khó hiểu này, nghe có vẻ phi logic. Tôi kể chuyện này cho một người bạn. Quả nhiên bạn tôi đã xem kỹ video tôi quay. Im lặng rất lâu. Những gì nó nói không phải là tránh xa, mà là đừng giết tôi. Con vẹt này có thể đến từ một kẻ bạo hành trẻ em. Làm sao có thể, nó chỉ là một con vẹt. Cậu có chắc nó nói đừng giết tôi không? Không đơn giản thế đâu. Con vẹt này còn nói gì nữa? Hãy cho tớ biết chi tiết nhất. Nó còn nói về chai màu xanh lá cây, khói nhỏ, giường sofa và câu đừng giết tôi. Ngoài ra còn có cổng sắt nhỏ phải không? Còn nói gì nữa? Và hát ru. Nói ăn cơm rồi. Thường nói mẹ đỏ. Thỉnh thoảng còn nói mẹ béo, mẹ gầy, mẹ đen. Sao có thể có nhiều mẹ như vậy? Tôi cũng thấy lạ, cho nên mới tới hỏi cậu đó. Con nói 10 giờ rồi, ăn cơm thôi. 7 giờ rồi, ăn cơm thôi. Tôi 8 tuổi rồi. Những thứ này là bình thường. Còn nói gì kỳ lạ nữa không? Tạm thời chỉ vậy thôi. Tại sao cậu ấy nghĩ là bạo hành trẻ em? Cậu vừa nói mấy ngày nay cậu dạy nó nói. Nó chưa học được một câu nào, đúng không? Loài chim như vẹt, học nói phụ thuộc vào môi trường. Đầu tiên cần rất nhiều sự lặp lại. Thứ hai là một khi đã quen thuộc với giọng nói của chủ nhân ban đầu, khó phản ứng với âm thanh mới. Cậu có thể nói đơn giản hơn một chút không? Nói cách khác, những lời cậu nghe, tất cả đều đã được lặp lại rất nhiều trước đây. Kể cả câu, đừng giết tôi. Lý do không nghe rõ là bởi vì nó bắt chước giọng điệu của chủ nhân ban đầu. Ngữ điệu gì? Không hiểu sao? Đúng lúc này, con vẹt bên cạnh dường như hiểu chúng tôi nói chuyện. Sắn cổ, kéo giọng dài, nói, đừng giết tôi. Khiến tôi đổ một trận mồ hôi. Năm, đây chỉ là phỏng đoán của cậu. Chỉ dựa vào đó thôi mà nói là bạo hành trẻ em, quá xa vời. Không chỉ thế, nó cũng nói trong video về ống khói nhỏ, giường sofa, chai màu xanh lá cây phải không? Nhưng điều đó có nghĩa gì? Nó luôn nói những từ này cùng nhau. Có nghĩa là khi chủ nhân của nó bảo nó nói chuyện, cũng là kết nối dạy nó. Có lẽ thế. Nhưng điều đó có nghĩa là gì? Có hiểu như này. Trong suy nghĩ của một đứa trẻ, những từ này có nghĩa là gì? Tôi nhắm mắt lại và nghĩ. Sao cũng không tìm thấy liên lạc của nó. Chỉ là một vài từ đơn giản. Bây giờ ở nhà còn có thể nhìn thấy ống thông gió nhỏ ở đâu? Khói nhỏ có phải là chỉ vào khói đang cháy không? Đó chỉ là giả thuyết. Nhưng nếu chai màu xanh lá cây là chai bia, giường sofa chỉ ngủ trên ghế sofa, điều đó có ý nghĩa, phải không? Một người cả ngày hút thuốc uống rượu, người đàn ông say rượu ngủ trên ghế sofa. Đừng quên, vẹt học nói cần rất nhiều sự lặp lại. Nói cách khác, đây là cảnh tượng hàng ngày của gia đình chủ nhân ban đầu. Vậy thì lạ hơn. Đừng giết tôi, cứ lặp đi lặp lại trong đầu tôi. Chẳng lẽ đứa trẻ ở nhà cũng không ngừng lặp đi lặp lại? Đừng nghĩ xấu về câu nói này. Có lẽ không tệ lắm. Đừng quên trong nhà còn có mẹ của đứa bé. Đúng rồi, đứa bé và mẹ. Chỉ là ở giai đoạn này, vợ chồng họ có thể đã ngủ riêng trên giường. Đúng rồi, bài hát ru đó. Điều này có nghĩa là mẹ của đứa trẻ rất yêu nó. Mỗi tối đều hát dỗ trẻ ngủ. Rất có thể là vậy. Nhưng như vậy có hơi kỳ lạ không? Một người mẹ biết hát dỗ con ngủ mỗi ngày. Một người cha nghiện rượu đánh con ngủ trên ghế sofa. Một gia đình như vậy còn có thể tồn tại sao? Có lẽ không còn nữa. Vì vậy, con vẹt đã được bán và không còn tồn tại nữa. Ý cậu là đừng nghĩ lung tung, không thể đi đến kết luận. Hơn nữa còn có một điều chưa rõ ràng. Mẹ đỏ là gì? Béo, mẹ gầy, mẹ đen nghĩa là gì? Những từ này rất lạ. Có thể là điểm mấu chốt. Tôi cũng không thể nghĩ ra những từ này. Vẹt phát âm rõ ràng, chắc chắn sẽ không nghe nhầm. Tại sao mẹ của đứa trẻ này có nhiều tên như vậy? Điều này có nghĩa là gì?
Đi hỏi chủ cửa hàng thú cưng xem thế nào. Có lẽ hắn còn nhớ người đã bán con vẹt. Và những gì con vẹt đã nói. Tất cả chụp lại cho tôi nghe. Đừng có manh mối nào thiếu. Tôi gật đầu. Bạn của tôi có thể nghĩ đến những điều này, tôi không ngạc nhiên lắm. Tôi biết quá khứ của cậu ấy. Có lẽ khi cậu ấy đang nghe âm thanh của con vẹt, đã nghĩ đến bản thân năm đó. Vậy nên hắn mới rời khỏi thành phố có cha mẹ hắn. Chuyện đến bây giờ, tôi có phải nên nghiêm túc tìm hiểu về việc này? Sáng hôm sau, tôi đã đến cửa hàng thú cưng, nói về chuyện con vẹt. Ông chủ nghĩ tôi đến để trả lại hàng. Liên tục vẫy tay, tôi không thể giải thích với anh ta. Quay lại lấy mấy túi thức ăn cho Chin đặt ở quầy thu ngân. Không phải trả lại hàng. Tại sao tôi dạy nó nói chuyện, nó cũng không học. Tôi muốn hỏi anh có biết chủ cũ của nó không? Muốn hỏi làm thế nào để dạy nó nói chuyện. Đó là một người phụ nữ đến cửa hàng tôi, hỏi tôi có muốn con vẹt đó không. Tôi thấy con vẹt này cũng rất tốt, nên đã nhờ. Anh có biết cô ta không? Không biết. Mặc quần áo màu gì? Béo hay gầy? Cô hỏi những thứ này làm gì? Không phải cô muốn hỏi cách dạy con vẹt nói chuyện sao? Tôi có hướng dẫn ở đây có thể bán cho cô. Tôi vẫy tay, quay đầu nhìn camera trên quầy. Tôi muốn tìm chủ cũ của nó. Xem camera nhà anh có được không? Tất nhiên là không, tôi sẽ gọi cho cục công thương. Nói con vẹt anh bán cho tôi không gì giấy tờ kiểm bệnh, khiến tôi bây giờ cảm thấy đau đầu. Mặt ông chủ đỏ trắng thay đổi mấy lần. Miễn cưỡng đưa máy tính cho tôi. Trong camera giám sát, tôi thấy người phụ nữ đó dừng xe điện, mang lồng chim vào cửa hàng. Tóc dài, đeo khẩu trang, không nhìn thấy mặt, mặc một chiếc váy màu đỏ. Tìm thấy rồi, đây là mẹ đỏ. Tôi gửi ảnh cho bạn tôi. Người phụ nữ này trông rất lạ, nhưng lại không thể nói chỗ nào có vấn đề. Trông không đủ dịu dàng, không phải loại chịu dỗ trẻ ngủ. Có lý, mặc dù nói không nên nhìn vẻ ngoài mà đánh giá, nhưng dù sao cũng là tâm sinh tướng. Tôi luôn nhìn người rất chính xác. Hy vọng chỉ là ảo tưởng. Cho dù thế nào đi nữa, hai từ mẹ đỏ có thể hiểu rồi. Thật sự là giải thích như vậy sao? Gọi mẹ bằng màu sắc của quần áo. Có hơi lạ không? Chẳng lẽ nói hắn mỗi ngày đều mặc cái váy màu này, cho nên mới tạo cho trẻ ấn tượng như vậy? Bỗng nhiên nghĩ tới, trong điện thoại đó đã ghi lại rất nhiều âm thanh của con vẹt, bao gồm cả bài hát ru của phụ nữ. Tôi tìm thấy video đã cắt và gửi cho bạn tôi. Tiếng hát nhẹ nhàng phát ra trong điện thoại, từ miệng của con vẹt, nhưng lại không thể che giấu được giọng điệu đặc trưng của người mẹ. Tôi nhắm mắt lại và lắng nghe. Không thể liên kết chuyện bạo hành với bài hát này về điều gì cả. Bạn tôi hỏi, cậu đã nghe camera giám sát của cửa hàng mấy lần rồi? Có ghi lại giọng nói của phụ nữ không? Những con chó trong cửa hàng quá ồn ào, không nghe rõ gì cả. Hơn nữa ông chủ nói người phụ nữ đó không nói nhiều, cũng không trả giá. Ở trong cửa hàng cũng khoảng 1 phút. Xem ra là vội vàng rời đi. Nhưng tại sao? Chắc là ly hôn rồi. Không muốn vướng víu nữa. Cậu nói một gia đình bạo hành trẻ em, mua cho trẻ em loại vật nuôi đắt tiền này, có phải không hợp lý không? Điều này là bình thường. Con người có hai khuôn mặt. Một số phụ huynh sau khi đánh con, lập tức lại mua đồ cho trẻ để bồi thường. Về cơ bản là cảm thấy tội lỗi về hành xấu của mình. Mua đồ chỉ để an ủi bản thân thôi. Vậy con vẹt này là mẹ mua hay là bố mua? Ôi trời, cha mẹ này quá gia trưởng rồi. Người bán có 80% là người mua. Vậy không phải nói người mẹ này cũng... Không, bà ấy có thể chỉ là vì không thể bảo vệ đứa trẻ mà thôi. Nhưng đừng nghĩ quá ngây thơ. Người mẹ này trong gia đình không nhất thiết chỉ đóng vai nạn nhân. Tôi luôn cảm thấy mình bỏ lỡ điều gì đó. Mẹ đỏ, mẹ. Con vẹt trên kệ nghe thấy tôi nói chuyện, như thể bị kích thích, bay lên và vỗ cánh. Mẹ lại đến rồi. Chim hót. Mẹ lại đến rồi. Chim hót. Kích lý thay. Âm thanh này như đang khóc. Tôi và bạn tôi nhìn nhau. Linh cảm xấu hiện lên trong lòng. Tại sao trẻ khóc? Mẹ đến không nên vui sao? Chúng ta phải tìm gia đình này càng sớm càng tốt. Có gì đó không ổn. Phải cứu thằng bé. Tôi đã sắp xếp ngắn gọn các manh mối hiện tại trong tay. Con vẹt đến từ một gia đình 3 người. Khi con vẹt ăn táo, cắn một miếng thì đặt xuống và chờ cho ăn. Cho ăn liên tục là đặc điểm cho ăn của trẻ. Bố hút thuốc và uống rượu. Thường xuyên ngủ sofa. Mẹ sẽ hát cho con ngủ. Có một chiếc váy màu đỏ. Nghi ngờ bạo hành trẻ em. Thường khóc lóc nói đừng giết tôi. Người bạo hành có khả năng là cha. Nhưng theo lời nói, mẹ lại đến đây rồi khóc. Câu nói này phán đoán đứa trẻ dường như cũng sợ mẹ. Bạn tôi suy nghĩ một chút, đã thêm vào phần chi tiết. Đứa trẻ đó khoảng 8 đến hơn 8 tuổi. Mẹ đỏ, mẹ béo, mẹ gầy, mẹ đen, mẹ ý nghĩa không rõ. Hiện tại, chỉ có mẹ đỏ mới có thể giải thích bằng chiếc váy đỏ.
Mẹ đỏ xuất hiện thường xuyên nhất. Mẹ có lẽ là người mua con vẹt và cũng là người bán con vẹt. Nguyên nhân không rõ, cả nhà chỉ ăn 2 bữa một ngày. Đợi đã, 2 bữa một ngày, làm sao cậu biết? Vẹt từng nói 10 giờ rồi. 7 giờ rồi, ăn cơm rồi phải không? Sẽ ăn vào 2 giờ này. Bữa đầu tiên là bữa sáng và bữa trưa. Bữa thứ hai là bữa tối. Cũng may có cậu. Điều quan trọng bây giờ là tìm ra người phụ nữ đó. Hiểu mẹ béo, mẹ gầy mẹ đen có nghĩa là gì? Tôi có linh cảm sẽ mở ra manh mối này. Toàn bộ sự việc trở nên rõ ràng. Có cần báo cảnh sát không? Gọi cảnh sát có ích gì? Bây giờ chúng ta chỉ có một con chim. Những thứ khác chỉ là suy đoán thôi. Manh mối chỉ có một điểm này. Tôi cảm thấy bất lực. Một đứa trẻ có thể đang đau khổ. Biển người rộng lớn. Muốn tìm một người thì không dễ. Đừng vội, tôi sẽ nghĩ lại. Chắc chắn sẽ có cách. 4 giờ sáng. Tôi bị một tiếng chuông điện thoại đánh thức. Là bạn tôi gọi. Có manh mối rồi. Nhìn chiếc xe này. Tôi bận nhìn màn hình. Bạn tôi nói là phụ nữ đi xe điện đến cửa hàng thú cưng. Camera chỉ chụp được nửa dưới của xe. Chỉ có thể nhìn thấy 2 bánh xe. Không thấy gì cả. Vấn đề không phải ở đây. Người phụ nữ đi xe điện này đến cửa hàng. Nhưng khi cô ấy đi ra ngoài, chiếc xe này không còn nữa. Đây là xe đạp dùng chung. Xe đạp công cộng là có ý nghĩa gì? Nói rõ nơi người ta sống không xa cửa hàng thú cưng. Nhưng phản xáo này vẫn quá lớn. Chỉ cần biết chiếc xe đến từ đâu, cười đến cửa hàng thú cưng, không phải chúng ta có thể khóa vị trí của anh ta. Rồi sao? Nhưng làm sao cậu biết? Vừa nãy tôi đã gọi cho người phụ trách khu vực xe đạp công cộng. Tôi tùy ý nói một cái địa chỉ, nói với họ là khoảng mấy giờ hôm đó. Cưỡi từ đó đến cửa hàng thú cưng. Kết quả luôn cho thấy trả xe không thành công. Khấu trừ phí dịch vụ của tôi. Nếu không giải quyết, tôi sẽ gọi đường dây nóng của thị trường để khiếu nại. Đoán xem kết quả thế nào. Cậu tìm thấy địa chỉ rồi. Đúng vậy, vừa rồi. Người phụ trách chiếc xe nhỏ màu vàng nói với tôi, hôm đó có một chiếc xe từ khu phố Ba Ngư đến cửa hàng thú cưng, nhưng bên kia họ cho thấy trả lại xe thành công, bởi vì chiếc xe sau đó lại bị một người khác cưới đi. Hiểu rồi, cậu xem trang điểm của cậu vẫn chưa tẩy. Đi ngủ đi. Giao việc tìm người cho tôi. Đừng nghĩ quá nhiều. Bạn tôi cười khổ gật đầu. Ngày hôm sau chưa đến 6 giờ, tôi đã ngồi xổm bên kia đường ở quận Ba Ngư. Thành thật mà nói, nếu người phụ nữ đó thay quần áo, tôi không chắc là nhận ra. Nhưng đó là manh mối duy nhất của chúng tôi. Tôi phải đợi. Nhưng liên tục 2 ngày từ sáng đến tối muộn, không thấy bóng dáng người phụ nữ đó. Cô ta không phải là lái xe ra ngoài rồi chí. Đừng nản chí, phương pháp này chắc chắn sẽ hiệu quả. Tin tôi đi. Vào trưa ngày thứ 3, tôi thấy hình bóng quen thuộc đó. Mặc váy đỏ, túi rác trong tay, đi đến thùng rác ở cổng cộng đồng. Tôi không kiềm chế được sự kích động trong lòng, nhảy lên và chạy qua đường. Một tiếng phanh gấp vang lên. Một chiếc xe tải phanh gấp, cách tôi nửa mét. Tài xế kéo cửa sổ xuống, mắng chửi tôi. Ngay khi tôi choáng váng, người phụ nữ đã vứt xong rác quay đầu đi về. Tôi liên tục xin lỗi, muốn đuổi theo. Tài xế nhảy ra khỏi xe, nắm lấy tôi. Tôi nhìn người phụ nữ đó rẽ vào một góc. Biến mất rồi. 3 ngày làm việc chăm chỉ dường như vô ích vào lúc này. Tôi quay đầu nhìn người tài xế, mắt như có tia máu, bực tức nhìn lại. Người đó cũng vậy, người đó cũng là kẻ bắt nạt kẻ yếu, sợ kẻ mạnh. Mắng tôi mấy tiếng, rồi lái xe đi. Tôi đi sang bên đường gọi điện thoại cho bạn tôi. Cuối cùng không nhịn được khóc thành tiếng. Bạn tôi an ủi tôi vài câu, bảo tôi tiếp tục chờ, chắc chắn sẽ có thu hoạch. Tôi đã trở lại vị trí ban đầu, nhìn chằm chằm vào đối diện. Đêm đó, mọi thứ đã thay đổi. Một chiếc taxi dừng ở cổng cộng đồng. Người phụ nữ xuống xe trong chiếc váy quen thuộc, một tay cầm túi đi vào khu phố. Phụ nữ lại ra ngoài khi nào? Tôi nhìn đường rồi. Không kịp nghĩ nhiều như vậy, tôi vội vàng chạy lên theo. Khi bước nhanh vào khu phố, phụ nữ đã đi đến một căn nhà, bấm chuông cửa, một tay không ngừng kéo chiếc váy trên người. Cửa mở và người phụ nữ bước vào. Cửa lại đóng. Tôi đang đứng dưới lầu, nhìn lên đèn âm thanh ở hành lang. Đèn sáng từng lớp một. Nó sáng đến tầng 4. Dừng lại một lúc. Tắt rồi, tôi liên hệ với bạn tôi để gửi video cho cậu ấy. Cô nói người phụ nữ đó ra khỏi taxi và cậu không thấy cô ta đi ra ngoài. Có lẽ tôi không để ý. Bây giờ điều đó có quan trọng không? Chúng ta đã tìm thấy cô ta rồi. Tôi không biết.
Tình cờ là một người cô dọn dẹp, đẩy xe đi về hướng này. Hãy hỏi thăm tình hình trước. Chào gì? Tôi đến đây để thuê nhà. Chính là muốn thuê ở tầng 4. Người đàn ông nói nhà họ sắp chuyển đi rồi. Nhưng tôi vừa gọi cho người đàn ông mà không ai trả lời. Tôi đã đợi ở đây nửa ngày rồi. Dì có biết tình hình nhà họ thế nào không? Tầng 4. Cô có chắc là không nhầm chỗ không? Chắc chắn rồi. Tầng 4, tòa nhà số 2, quận Bát Ngưu. Nhà đó đâu có đàn ông? Nhà đó đâu có đàn ông? Nhà ấy không phải là một cặp vợ chồng với một đứa trẻ 7-8 tuổi hay sao? Chắc là nhầm rồi. Gia đình đó cũng không có con, chỉ có một người phụ nữ sống ở đó. Gì chắc chứ? Tôi đã nghe thấy đứa bé nói chuyện. Tôi đã làm việc ở đây mấy năm rồi. Tôi biết trên lầu này. Tôi biết con của ai bao nhiêu tuổi rồi. Chưa bao giờ thấy nhà đấy có trẻ con. Không có đàn ông. Không có con. Tin tức bất ngờ làm tôi ngất xỉu. Cô xem, vừa nhắc đến là người phụ nữ đó không biết khi nào đã đi đến cổng tiểu khu rồi. Một chiếc taxi đang đợi bên ngoài. Xem ra là liên hệ trước rồi. Video vẫn mở. Tôi giơ điện thoại lên cho bạn tôi xem. Không, chúng ta có thể đã đi sai hướng ngay từ đầu. Chúng tôi luôn mặc định người hút thuốc và uống rượu là một người đàn ông. Nhưng nếu không thì sao? Trong những gì con vẹt đã nói, chưa bao giờ nhắc đến bố. Con có vừa rồi gì nói chưa từng nhìn thấy đứa trẻ. Chúng tôi chắc chắn có một đứa trẻ 8 tuổi, đúng không? Đứa trẻ đó bị nhốt ở nhà. Vì vậy, không ai nhìn thấy nó. Chẳng lẽ vẫn luôn là mẹ bỏ tù con cái? Có một cái móc trong xe dọn dẹp. Cầm lấy nó đi, mang về làm gì? Khi dì quay người đi chỗ khác, tôi lặng lẽ cầm cái móc lên và xông vào. Mở cổng hành lang. Rất đơn giản, chỉ cần nhấn chuông cửa của một nhà. Nói cậu ở trên tòa nhà này. Quên chìa khóa là được. Tôi làm theo lời bạn tôi nói. Quả nhiên gọi mở cửa. Thuận lợi đến trước cửa tòa nhà số 4. Giờ thì sao? Có cửa à? Cả tòa nhà đó sẽ nghe thấy mất. Thế này nhé, uốn cong móc đầu dài hơn là khúc qua của móc. Đã thấy công ty mở khóa, làm thế nào để mở loại chống trộm kiểu cũ này chưa? Hình như có chút ấn tượng. Khi tôi còn nhỏ, bố mẹ bỏ tôi ở hành lang, tự đi chơi, trời lạnh, lạnh không chịu nổi. Bảo công ty mở khóa mở cửa, dùng đầu móc cậy mắt mèo xuống. Tôi dùng móc để nới lỏng mắt mèo. Đặt đầu móc vào khe hở giữa mắt mèo và cửa. Chết tiệt. Vỏ nhựa của mắt mèo rơi xuống đất. Đưa phần còn lại vào trong nhà. Tôi đẩy mạnh vào vị trí mắt mèo. Phần còn lại của mắt mèo dễ bị tổn thương. Rơi vào trong nhà, móc vào. Xoay bằng đầu dài hơn, tay nắm cửa. Cả người nằm trên cửa. Cảm nhận vị trí của móc bên trong cửa. Khi cảm thấy bị mắc kẹt cái gì đó, tôi nhấn mạnh xuống. May mắn kéo cửa mở ra. Trong nhà giữa ban ngày kéo rèm cửa. Rất tối. Ghế sofa và bàn là đồ nội thất duy nhất trong phòng khách. Trên sàn có tàn thuốc và lon bia bị đè bẹp. Tìm đứa bé đi. Có một bức tranh bình âm ở cửa phòng ngủ. Tôi tiến lên vặn tay nắm cửa. Không thể vặn được, xúc sinh đã nhốt đứa trẻ lại rồi. Tôi đá cửa ra. Một đứa trẻ trông chỉ có 7-8 tuổi. Cúi vào góc tường, giữa đầu, rung lên. Tóc mọc đến vai. Nhưng từ bộ quần áo nó mặc là con trai. Mẹ đừng giết con. Đừng giết con. Không sao đâu, cô không phải mẹ. Các cô tìm thấy con vẹt của cháu rồi. Đi với chúng cô, đưa cháu đi tìm con vẹt, được không? Đứa trẻ lắc đầu một chút, rồi lại gật gật đầu, đứng dậy muốn đi ra ngoài. Vô tình nhìn ra ngoài cửa sổ. Bên ngoài cửa sổ phòng ngủ là ban công. Hình bóng mặc váy đỏ đứng đó. Cái bóng kia cũng không nhúc nhích, chỉ hơi lắc thôi. Quần áo vừa phải. Cái trên là tóc giả. Chúng tôi đã phạm sai lầm. Có một người trong phòng này. Không phải mẹ nó vừa ra ngoài sao? Chúng tôi không thấy phụ nữ ra ngoài sáng nay. Nhưng cô ta lại bắt taxi đến khu phố. Người vừa đi ra ngoài là người phụ nữ đi taxi. Người phụ nữ đầu tiên nhìn thấy khi ném rác. Hắn vẫn ở trong nhà. Và đó là một người đàn ông. Người đàn ông ăn mặc như phụ nữ. Tôi e rằng không chỉ là ăn mặc như phụ nữ bên ngoài, anh ấy cũng đội tóc giả ở nhà, mặc quần áo phụ nữ. Nhớ không? Đứa bé chưa bao giờ gọi bố. Chúng tôi đoán sai rồi. Không phải ở nhà không có cha, mà là bố ăn mặc giống mẹ. Không, quần áo của phụ nữ được phơi trên ban công. Ở nhà cô ta không có. Cô ấy vừa cởi ra, có thể ngủ rồi vẫn chưa tỉnh. Tôi có cách. Cậu cứ lặng lẽ đi. Vừa muốn di chuyển chân, trên ban công xuất hiện cánh tay của một người đàn ông. Đưa tay kéo xuống váy. Một bàn tay khác kéo tóc giả xuống. Một nửa khuôn mặt ló ra từ mép cửa sổ.
tóc gãy che chán, để lộ hai đôi mắt điên. Tôi chợt hiểu, có gì sai với người phụ nữ trong camera giám sát, mắt trên mặt nạ rõ ràng là của đàn ông. Tôi chạy ra cửa phòng ngủ, nhưng không kịp rồi. Tiếng bước chân dồn dập từ phía sau. Một bàn tay nắm lấy tóc tôi. Tôi cảm thấy cổ họng mình khô. Trong tuyệt vọng, tôi nắm cả hai tay, chạm vào móc sắt ở cửa phòng ngủ. Tôi kéo cái móc. Tôi nhét đầu móc vào miệng anh ta. Kéo mạnh. La hét phát ra tiếng hú như lợn bị chọc tiết. Áp lực lên cổ đã biến mất. Tôi nắm tay đứa trẻ và lao ra ngoài. Đến cửa. Tôi xoay tay cầm để mở cửa và chạy xuống hành lang. Sau đầu có tiếng gió thổi. Sau đó là một tiếng động. Trước mắt tôi tối đen. Một cái gạt tàn rơi xuống dưới chân, đập vỡ thành mảnh vụn. Một đôi tay nắm lấy chân tôi, kéo tôi vào trong. Tôi dùng sức lực cuối cùng để kéo ngưỡng cửa. Được một chút vẫn là bị kéo vào. Trong khoảnh khắc tôi ngất đi. Nghe thấy tiếng bước chân dồn dập dưới lầu. Trong phòng bệnh, tôi nằm trên giường với băng trên đầu. Không có tôi. Lần này cậu xong rồi. Muốn gọi cho quản lý tòa nhà nói rằng bên trong nhà cậu bị cháy rồi. Thế nào hữu dụng chứ? Cậu thật là biết lấy mạng tôi ra đùa đó. Cậu rất dũng cảm. Tôi tưởng cậu không dám xông vào. Cậu không sợ, thì tớ không sợ. Báo cáo điều tra của cảnh sát đã được công bố. Muốn nghe chứ? Đương nhiên, người đàn ông đó đã ly dị vợ 2 năm trước. Người phụ nữ không có con. Kể từ đó, người đàn ông không bình thường, bắt đầu uống rượu, tự mặc đồ như một người vợ, đội tóc giả, mặc váy của vợ, và còn để đứa trẻ gọi là mẹ. Như thế này, vợ vẫn còn ở nhà. Sau đó hắn bắt đầu gọi cửa, còn để mặc quần áo của vợ trước. Đây cũng là mấy bà mẹ mà đứa trẻ nói. Tinh thần của đứa trẻ có bình thường không? Bị giam 2 năm, không giao tiếp với bất cứ ai. Tôi em là sẽ có ảnh hưởng. Lời nói của trẻ quá đơn giản và trẻ con, chỉ lặp lại những người và vật thể nhìn thấy. Không thành câu, không phù hợp với tuổi của nó. Người mặc đồ đỏ là mẹ đỏ, quần áo đó hơi chật là mẹ béo. Vậy mẹ trắng và mẹ đen đều tìm thấy rồi. Trong mắt đứa trẻ, đó chỉ là màu da, chỉ là một vài phụ nữ da trắng và da đen. Con vẹt được gửi từ mẹ ruột của đứa trẻ. Ông ấy dạy con vẹt hát một bài hát ru, một kiểu bồi thường. Tôi không biết, có lẽ đứa trẻ hiểu. Người phụ nữ biết hát mới là mẹ của nó. Vì vậy, mỗi khi những người phụ nữ đó đến, đứa trẻ mới nói câu đó, mẹ lại đến nữa. Mẹ vì sao bán con vẹt? Hắn không đi làm, đồ nội thất có thể bán đổi tiền đều bán hết rồi. May mắn là con vẹt đã đến tay chúng ta. Nếu muộn hơn một chút, tôi sợ. Cửa phòng bệnh mở ra. Bác sĩ mặc áo khoác trắng bước vào. Tôi vừa nghe thấy tiếng động bên ngoài. Cô đang nói chuyện với ai vậy? Không, đừng nói với họ. Tất nhiên rồi. Bạn tôi là tôi. Cũng không phải tôi. Cô ấy là người mà tôi luôn muốn trở thành. Khi gặp vấn đề, cô ấy luôn nói trong lòng tôi. Tôi tưởng tượng cô ấy chạy đến một thành phố không có cha mẹ, sống tốt một mình. Tôi chính là người kiểm tra manh mối lúc 4 giờ sáng. Cô ấy luôn ở bên cạnh tôi. Tôi là người bị nhốt ngoài cửa vào mùa đông. Cô gái ở hành lang. Làm sao tôi có thể quên được? Số điện thoại quản lý tòa nhà được lưu trữ trong điện thoại của tôi. Cô ấy đã nhắc nhở tôi. Tôi không thể sống thiếu cô ấy. Cô chỉ bị thương nhẹ thôi. Cô vẫn ổn chứ? Cô muốn làm gì thế? Chắc cô muốn gặp một người. Bác sĩ tránh ra. Cậu bé đang đứng ở cửa. Nhớ chúng tôi không? Cậu bé giơ một tay lên. Chào tôi. Trong tay nó cầm một cái lồng. Trong đó có một con vẹt màu xanh.